Chị dâu cố giảm cân trong thời kỳ mang thai, uống phải thuốc hết hạn dẫn đến ngộ độc, thai nhi không giữ được. Nhưng cô ta lại đổ hết lỗi lên đầu tôi. Khăng khăng nói rằng do ăn qua lớn mua về nên mới bị sảy thai. Nhân lúc trời tối gió lớn, cô ta đã phóng hỏa khiến tôi gặp nạn. Khi mở mắt ra lần nữa, tôi đã quay trở về thời điểm mang qua lớn đến thăm bố mẹ chồng. Tôi lập tức đổ hết mớ qua lớn xuống cống nước thải. Ai muốn ăn qua thì ăn đồ bẩn đi. Em làm gì vậy? Đây đều là tiền mà. Em bị điên rồi à? Tôi xé to hơn miệng túi. Chắc chắn không còn con qua nào sót lại. Ném cái túi rỗng nhẹ tênh trong tay đi. Tôi thở phào một hơi dài. May thật, suýt nữa thì tôi đã mang nó vào nhà. Em bị bệnh à? Hơn 400 tệ đấy, em đổ hết thế này. Giờ thì anh phải giải thích với bố mẹ thế nào? Hai ông bà già không cầu gì nhiều, chỉ thích mỗi món này thôi. Dù em có bất mãn thì cũng đừng làm loạn vào lúc này. Hơn 400 tệ đó cũng là tiền của em. Hóa ra anh ta cũng biết tôi không vừa lòng với sự thiên vị của bố mẹ chồng. Nhưng lần nào cũng chỉ cười trừ cho qua. Nói đó là bố mẹ anh ta có thể làm gì được. Nhìn Lý Hồng Vũ đang đỏ mặt cãi lý. Tôi chỉ tay về phía cánh cửa cách đó không xa và hỏi. Anh về với tôi, hay vẫn muốn vào nhà anh? Tô Mai, rốt cuộc em làm sao thế? Đã đến trước cửa nhà mà còn bày trò như vậy. Em cũng biết bố mẹ anh tính khí thế nào mà. Đừng nói bố mẹ chúng ta. Họ là bố mẹ anh. Được rồi, là bố mẹ anh. Nhưng em không thể quay về vào lúc này được. Đã đến cửa rồi, không vào thì không hợp lý. Nếu em thấy không thoải mái, về nhà anh sẽ bù đắp cho em, được không? Giờ mình cứ vào đã. Tôi lặng lẽ nhìn anh ta mấy giây, rồi quay đầu bước đi. Một số người thật sự không đáng để tiếc nuối. Vừa đi được mấy bước, tôi đã nghe thấy giọng của Lưu Như Yên ở phía sau, kéo dài đầy châm chọc. Ây da, đây chẳng phải Hồng Vũ và Tô Mai hay sao? Tự nhiên quay về thế. Vào nhà, mau vào nhà đi. Bố mẹ, em trai và em dâu đều về rồi. Tôi dừng bước, nhìn về phía phát ra giọng nói. Chỉ thấy Lưu Như Yên đứng chặn ở cửa. Một tay chống eo, một tay xoa xoa, bụng nhỏ phẳng lì, rồi liếc qua tôi và Lý Hồng Vũ đang đứng yên bất động. Lưu Như Yên cười tuè tét, đi tới kéo tay tôi. Nhưng vô tình, thấy đống qua lớn đang nhả bong bóng trong cống. Ôi trời, ai lại bỏ như thế chứ? Còn hai người sao lại cãi nhau chứ? Nhưng dù có cãi nhau, cũng không thể ném mấy món ngon thế này xuống cống nước thải được. Bố mẹ ơi, ra đây mau. Ra đây xem này. Họ vừa ném hết qua lớn mang về xuống cống rồi. Ban nãy cô ta gọi mấy tiếng, trong nhà vẫn không có động tĩnh gì. Giờ chỉ vừa nói qua bị vứt đi. Vút, một cái, hai bóng người lao ra khỏi cửa. Nhanh hơn cả pháo thăng thiên. Hai đứa lại làm cái gì thế hả? Vợ chồng có giận nhau thì cũng phải giảng hòa trên giường chứ. Sao lại đi chút giận vào đồ ăn được? Mau ra mà vớt lên đi. Trời đất chứng giám. Không sợ bị sét đánh à? Đâu là con bỏ tiền ra mua. Cũng chính tay con ném đi. Nếu có bị sét đánh thì chẳng liên quan gì đến mấy người. Bình thường mấy người đổ nào là phân gà phân chó xuống cống này. Giờ còn định vót lên ăn tiếp à? Nói trước cho rõ. Ăn vào có vấn đề gì thì đừng tìm tôi. Mấy thứ đó là rác tôi không cần. Mà các người lại muốn nhặt rác về ăn. Bàn tay bố chồng tôi khựng lại giữa không trung. Lý Hồng Vũ cũng nhìn tôi đầy kinh ngạc. Có lẽ anh ta không ngờ tôi lại nói thẳng thừng với bố mẹ anh ta mà chẳng giữ chút mặt mũi nào. Nhưng điều khiến anh ta kinh ngạc hơn còn ở phía sau. Tôi rút điện thoại ra, giơ lên quay thẳng mặt họ. Quay video làm bằng chứng nhé. Đám qua lớn này đúng là tôi bỏ tiền mua. Nhưng tôi phát hiện không còn tươi nên đã ném hết đi.
Bố mẹ chồng tôi vẫn muốn vớt lên. Trong cái cống hôi thối này toàn là bùn và phân. Từ xa 800 mét cũng ngửi thấy mùi hôi nồng nặc. Nếu bọn họ mà vớt qua lên ăn, xảy ra chuyện gì cũng chẳng liên quan đến tôi. Lần trước, do ngộ độc thuốc khi mang thai dẫn đến mất đứa con, họ lại đổ lỗi hoàn toàn lên đầu tôi. Nói là do ăn qua lớn tôi mua về nên bị sảy thai. Vì thế mà bố mẹ chồng hận tôi tận xương tủy. Còn đổ dầu vào lửa, đẩy tôi vào chỗ chết. Đời này sống lại, tôi ném thẳng đống qua lớn xuống cống nước thải. Bố chồng còn định vớt. Tôi quay video làm bằng chứng ngay tại chỗ. Tô Mỹ, cô quá đáng lắm rồi. Lý Hồng Vũ giơ tay định đánh rơi điện thoại của tôi, nhưng bị tôi mạnh mẽ đá một cú. Tôi nhanh chóng lùi về sau vài bước. Nói tiếp, 10 phụ nữ trang điểm lề lệt. Chị dâu tôi bây giờ đang mang thai mà vẫn giảm cân. Ai có chút kiến thức đều biết, phụ nữ mang thai không được giảm cân, lại càng không được ăn qua. Đồ lạnh như qua gây hại rất lớn cho thai nhi. Mọi người nhìn kỹ mà xem. Tôi đâu có bảo cô ấy ăn rác tôi vứt đi. Tôi quay người bỏ đi, chẳng thèm nhìn lấy Lý Hồng Vũ một cái, cũng chẳng bận tâm tiếng chửi rủa của mẹ chồng vang lên sau lưng. Bà già chửi rủa tôi hết mức có thể. Tôi lái xe rời đi thật nhanh. Về đến nhà rồi, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Ban đầu tôi cứ nghĩ lần này với nhà Lý Hồng Vũ coi như tuyệt giao hoàn toàn. Sau này chẳng còn liên quan gì nữa. Nhưng tôi đã đánh giá thấp sự trơ trẽn của họ. 2 ngày sau, Lý Hồng Vũ quay lại, là để đòi tôi tiền thuốc men. Nói Lưu Như Yên ăn qua bị sảy thai. Anh ta đã đồng ý với 2 người kia sẽ bồi thường cho họ. Họ bị thần kinh à? Đồ nhặt từ đống phân cũng dám ăn. Cả nhà các người tham đến điên rồi à? Nói cho mà biết, tiền thì không có, mạng càng không. Có giỏi thì kiện tôi đi. Đừng quên tôi đã lưu video làm bằng chứng. Dù có kiện đến đâu đi nữa thì cũng chẳng liên quan gì đến tôi. Bằng chứng hả? Giờ thì không còn nữa. Cả làng ai cũng biết chị dâu tôi ăn quà của cô rồi bị sảy thai. Bây giờ bạn phải bồi thường. Không muốn thì cô cũng phải muốn. Thằng ngu này có khi không biết đến Upload hả? Cứ thử mắng tôi lần nữa xem. Chị dâu đúng là ăn quà của cô mới sảy thai. Thảo nào cô ném qua đi. Chắc chắn là cô bỏ thuốc vào đúng không? Chắc chắn cô có vấn đề trong đầu rồi. Mẹ tôi nói rồi, cô vào nhà 3 năm vẫn chưa có thai, vì thế cô ghen tị. Chị dâu chắc chắn đã bị cô hạ độc. Chẳng phải vậy sao? Tôi bị cái thằng ngu này làm tức phát đau tim. Tôi không kìm được, lấy ngay ấm nước trên bàn, lén lút tặng cho nó một cú. Thế giới cuối cùng cũng yên tĩnh lại. Chắc chắn phải xem cảnh này cùng người yêu. Nhưng mà, Lý Hồng Vũ, tôi và anh không thể sống thêm một giây nào nữa đâu. Ly hôn đi, anh rõ ràng làm sai. Sao anh không nhận lỗi đi? Chắc chắn là anh làm sai mà. Sao anh lại không nhận lỗi? Tô Mỹ, cô hãy tự hỏi lòng mình. Chúng ta đã kết hôn lâu rồi, tôi có đối xử với cô tệ không? Tính khí cô nóng này, tôi luôn nhẫn nhịn, chiều theo cô. Cô không thích gia đình tôi cũng chưa bao giờ nói gì về cô. Nhưng lần này cô thật quá đáng. Chị dâu mang thai là đứa cháu trai đầu tiên của gia đình chúng ta. Dù có ghen tị thế nào, cô cũng không nên làm như vậy. Cô và tôi về xin lỗi họ đi, được không? Chúng ta cùng sống tốt đi, được không? Đừng làm trò hề nữa, ba mẹ tôi cũng nói rồi, chỉ cần 100.000 là xong. Chuyện này sẽ kết thúc. Sống lại rồi, tôi không liền ly hôn với anh ấy. Là vì lần trước Lưu Như Yên hại chết tôi. Tôi thấy anh ta ôm thi thể cháy đen của tôi. Anh ta khóc như xé ruột xé gan.
Ông gương mặt này mà ngày xưa tôi luôn yêu quý. 201, 0 giờ 9 phút 54 giây. 166 đến nhỏ hơn 0 giờ 9 phút 58 giây. Đừng khóc, mới chỉ là bắt đầu thôi. Tôi nhẹ nhàng lau đi vết máu trên trán của anh. Tôi có thể đi cùng anh đến bệnh viện. Nhưng anh phải nhớ, bất kể sau này xảy ra chuyện gì, đều là lựa chọn của anh bây giờ. Ý gì vậy? Khi tôi và Lý Hồng Vũ bước vào phòng bệnh, Lưu Như Yên đang tựa vào giường bệnh, ăn món trứng gà đường đỏ mà mẹ chồng làm. Ngay khi nhìn thấy tôi, cô ta lập tức rơi nước mắt. Mẹ, con không ăn nữa. Con khó chịu, không ăn nổi. Đứa trẻ tốt lành, mà sao lại mất đi một cách dễ dàng như vậy? Trong lòng tôi có một chút buồn, nhưng dù sao cũng chính tự cô ta nhận lấy.